Nếu nhìn từ vệ tinh, Miami hiện lên như một dải đất hẹp trải dài bên bờ Đại Tây Dương. Những bãi biển cát trắng, những hòn đảo nhân tạo, những cây cầu bắc qua làn nước xanh ngọc. Và phía sau là một đường chân trời rực sáng bởi hàng trăm tòa nhà hiện đại. Thoạt nhìn, Miami giống như một thành phố nghỉ dưỡng. Nhưng khi khám phá sâu hơn, bạn sẽ nhận ra nơi đây không đơn thuần là thiên đường du lịch. Miami là nơi nước Mỹ gặp gỡ châu Mỹ Latin. Là nơi Đại Tây Dương kết nối với biển Caribe. Là cửa ngõ giữa Bắc Mỹ và Nam Mỹ. Và cũng là một trong những thành phố mang bản sắc văn hóa đặc biệt nhất Hoa Kỳ. Chào mừng đến Miami. Thành phố được mệnh danh là Magic City. Một thành phố từng phát triển với tốc độ nhanh đến mức người ta ví nó như được tạo ra bằng phép màu. Từ góc nhìn vệ tinh, Miami có dân số chỉ khoảng 500.000 người, nằm ở cực nam bang Florida. Phía đông hướng ra Đại Tây Dương. Phía nam mở ra eo biển Florida. Chỉ cách Cuba khoảng 150 km qua mặt biển. Chính vị trí đặc biệt này đã biến Miami thành cây cầu tự nhiên giữa Hoa Kỳ với vùng Caribe và Mỹ Latin. Không nhiều thành phố tại Hoa Kỳ chịu ảnh hưởng mạnh mẽ của văn hóa Latin như Miami. Điều đó hiện diện từ ngôn ngữ, âm nhạc, ẩm thực cho đến nhịp sống thường ngày. Người ta thậm chí có thể nghe tiếng Tây Ban Nha nhiều không kém tiếng Anh. Đó là điều rất hiếm thấy ở một thành phố lớn của nước Mỹ. Nhưng trước khi bước vào những khu phố Latin đầy màu sắc, hãy cùng tiến ra bờ biển. Bởi chính biển đã tạo nên danh tiếng toàn cầu của Miami. Sao biết? Có lẽ đây là một trong những bãi biển nổi tiếng nhất thế giới. Cát trắng mịn, nước biển xanh ngọc, khí hậu nhiệt đới gần như quanh năm. Từ vệ tinh, sao biết giống như một dải lụa trắng ôm lấy thành phố. Nhưng điều làm nên biểu tượng của nơi đây không chỉ là biển, mà còn là Art Deco Historic District. Đây là khu phố lịch sử nổi tiếng ở Miami Beach, nơi tập trung hơn 800 công trình kiến trúc Art Deco từ thập niên 1920 đến 1940. Được bảo tồn và công nhận trên sổ đăng ký di tích lịch sử quốc gia từ năm 1979. Đây là quần thể kiến trúc Art Deco lớn nhất thế giới, trải dài từ đường số 5 đến đường số 23. Dọc Ocean Drive, Collins Avenue và Washington Avenue. Những gam màu pastel, những đường nét hình học mềm mại, các biển hiệu neon rực sáng khi màn đêm buông xuống. Tất cả tạo nên hình ảnh Miami mà hàng triệu người từng nhìn thấy trong phim ảnh và truyền hình. Ngay cả những tháp cứu hộ ven biển cũng được thiết kế như các tác phẩm nghệ thuật. Mỗi tháp mang một màu sắc và hình dáng khác nhau. Ngày nay, chúng đã trở thành biểu tượng thị giác nổi tiếng không kém những bãi biển của thành phố. Rời bãi biển, chúng ta tiến vào trái tim văn hóa Cuba, Little Havana. Nếu sao biết đại diện cho Miami của du khách, thì Little Havana mới là linh hồn của cư dân. Sau biến động chính trị tại Cuba vào thế kỷ 20, hàng trăm nghìn người Cuba đã chọn Miami làm quê hương mới.
Họ mang theo ngôn ngữ, âm nhạc, ẩm thực và cả lối sống. Ngày nay, Khoo trở thành con phố nổi tiếng nhất khu vực. Những điệu salsa vang lên từ các quán cà phê. Mùi xì gà thủ công lan tỏa trên từng góc phố. Domino Bar luôn đông kín người lớn tuổi chăm chú vào từng quân cờ domino. Đây là một biểu tượng văn hóa của người Cuba tại Mỹ, gắn liền với truyền thống hơn 40 năm. Nó không chỉ là trò chơi, mà còn là nét văn hóa được gìn giữ qua nhiều thế hệ. Đừng quên thưởng thức một ly cafecito. Loại cà phê Cuba đậm đặc được xem như nguồn năng lượng của người dân Miami. Khác với văn hóa cà phê thư giãn ở nhiều nơi, cafecito thường được chia sẻ nhanh giữa bạn bè và đồng nghiệp. Một thói quen nhỏ nhưng phản ánh tinh thần gắn kết của cộng đồng Cuba tại đây. Nếu Little Havana kể câu chuyện của truyền thống, thì Wynwood lại đại diện cho Miami của sự sáng tạo. Ít ai ngờ, nơi từng là khu nhà kho công nghiệp cũ kỹ, ngày nay lại trở thành một trong những trung tâm nghệ thuật đường phố nổi tiếng nhất thế giới. Wynwood Vault quy tụ hàng trăm tác phẩm graffiti khổng lồ của các nghệ sĩ quốc tế. Những bức tường bê tông từng bị bỏ quên, giờ đây trở thành những phòng triển lãm ngoài trời. Mỗi tháng, sự kiện Wynwood Art Walk lại biến cả khu phố thành lễ hội nghệ thuật sống động. DJ biểu diễn, các nghệ sĩ vẽ trực tiếp, ẩm thực đường phố, và hàng nghìn người cùng hòa mình trong không gian sáng tạo. Đó là minh chứng cho cách nghệ thuật có thể hồi sinh cả một khu đô thị. Nhưng Miami không chỉ có hiện đại. Ngay bên vịnh Biscayne là Vizcaya Museum and Garden. Đây từng là dinh thự mùa đông của doanh nhân James Deering, xây dựng năm 1916. Và hiện tại, nó là một bảo tàng và khu vườn rộng lớn, nổi tiếng với kiến trúc kiểu Ý thời phục hưng. Nội thất sang trọng, những khu vườn đối xứng, tượng điêu khắc và nội thất châu Âu cổ điển. Tất cả tạo cảm giác như đang đứng giữa vùng Địa Trung Hải thay vì miền Nam nước Mỹ. Không xa nơi đó là viên Chan Pool. Đây là hồ bơi công cộng duy nhất tại Hoa Kỳ, được công nhận là di tích lịch sử quốc gia. Hồ được xây dựng từ một mỏ đá san hô cũ. Nguồn nước tự nhiên liên tục được bổ sung. Kết hợp cùng hang động và thác nước nhân tạo, biến nơi đây thành một trong những hồ bơi độc đáo nhất nước Mỹ. Rời khỏi đô thị, khung cảnh trước mắt thay đổi hoàn toàn. Everglades National Park. Một trong những hệ sinh thái đất ngập nước lớn và đặc biệt nhất Bắc Mỹ. Hàng triệu hecta đầm lầy, chưa ngập mặn, đồng cỏ nước. Đây là nơi sinh sống của cá sấu Mỹ, cá sấu mộm ngắn Mỹ, báo Florida quý hiếm, cùng hàng trăm loại chim di cư. Everglades còn được UNESCO công nhận là di sản thiên nhiên thế giới và khu dự trữ sinh quyển. Nơi đây đóng vai trò như lá phổi xanh và nguồn nước ngọt quan trọng của toàn miền Nam Florida.
Đó cũng là lời nhắc nhở rằng, ngay bên cạnh những tòa nhà hiện đại của Miami, thiên nhiên nguyên sơ vẫn đang tồn tại. Một điều thú vị khác của Miami nằm ở Haulover Beach. Đây là bãi biển công cộng nổi tiếng với khu vực lodging optional hợp pháp. Nghĩa là ở bãi biển này, bạn có thể mặc quần áo hay không mặc quần áo, tùy chọn. Sự tồn tại của khu vực này phản ánh tính cởi mở và đa dạng trong văn hóa Miami, dù không dành cho tất cả mọi người. Nó vẫn là một nét rất riêng, khiến Miami khác biệt so với phần lớn các thành phố ven biển tại Hoa Kỳ. Nếu Houston được biết đến bởi năng lượng, nếu Los Angeles nổi tiếng với điện ảnh, nếu New York là trung tâm tài chính, thì Miami lại sở hữu một vai trò rất khác. Đây là nơi hội tụ của biển cả văn hóa nghệ thuật và cộng đồng quốc tế. Một thành phố mà chỉ cần đi vài con phố, bạn đã có cảm giác như đang bước qua nhiều quốc gia khác nhau. Nhìn từ vẻ tên, Miami chỉ là một dải đất nhỏ bên bờ Đại Tây Dương. Nhưng khi đặt chân xuống mặt đất, bạn sẽ hiểu vì sao nơi đây được gọi là Magic City. Bởi điều kỳ diệu của Miami không nằm ở những tòa nhà cao tầng, mà nằm ở cách thành phố này hòa quyện biển xanh, ánh nắng, nghệ thuật và hàng chục nền văn hóa thành một bản sắc không thể nhầm lẫn. Và có lẽ, đó chính là phép màu lớn nhất mà Miami đã tạo nên.